Rồi cho con nha. Rồi cho con. Mẹ ngủ em nha. Đây, cái này. Đó, cái này nè. Cánh múc gì nè, cánh múc nha. Ngon không? Ngon không? Ngon quá ha. Múc từ thôi, múc từng cái thôi. Từng cái thôi. Ăn đi, ăn đi. Thôi, không dở lên, ăn đi con. Ăn đi. Đi. Út vô cầm cho con. Giỏi. Ngon không? Giỏi quá. Con á hả? Đi.
hạt miếng nước hạt ít hạt rồi. Kèm miếng canh nè. Rồi cho nó đi. Muỗng múc con, muỗng bên kia kìa. Muỗng bên kia kìa. Lấy muỗng ăn múc đi, đúng rồi. Rồi múc lên rồi. Ngon quá. Muỗng kia con, lấy muỗng kia kìa. Muỗng kia kìa, không múc nữa. Ăn đi con, ăn đi, đừng chọc cái con mắt. Cái muỗng gấp thôi. Nè con lấy muỗng gấp đi. Cái muỗng gấp muỗng đó, muỗng này nè. Cái muỗng này múc đi. Ăn đi con. Muỗng ăn đi. Giỏi quá. Những cái muỗng múc cho con. Trời giỏi ta. Giỏi quá. Con. Con. Đúng rồi đó con á.
Ăn cơm đi con, múc cơm ăn vô. Đúng rồi, giỏi. Không, con múc cơm ăn đi. Cái này không cần nữa. Múc cơm ăn đi, con múc cơm ăn đi nha. Rồi, giỏi ta. Rồi múc cơm ăn đi con, cơm ăn đi. Giỏi ra, giỏi mẹ coi coi. Đi con. Con nữa không, mẹ dẹp nha. Con nữa không? Trời giỏi ta. Giỏi quá ta. Cho kem bánh canh đó nha. Rồi em múc đi. Nóng rồi con. Nóng không? Không mang đi nào, không mang đi nào. Giỏi sai. Cơm đậm, cơm ăn đi. Cho nó không? Cái nè. Cái. Hả? Thịt nữa hả? Thịt nữa không? Con hết cơm đi. Hết cơm đi mẹ cho. Hết cơm ăn đi mẹ cho. Có con gùm. Mình đây nè. Có con gùm. Đổ ta. Ba. Con nữa không? Giỏi. Ba. Cho hết cơm mẹ cho nha. Cơm đi mẹ cho. Cơm hết đi. Cho mẹ con. Con nữa không? Thôi ha. Thôi ha. Có uống nước hả? Uống cơm đi, uống cơm đi. Đó là cái đoạn mà chơi đó. Muốn ăn rồi. Thôi nha. Không ăn nữa thôi mẹ về.
Cây ăn trái cây không? Ăn cây nha, mấy trái cây ăn nha. À. Ngồi yên đi mẹ dọn, ngồi yên đi, ngồi yên đi mẹ dọn. Ngồi yên đi mẹ dọn nè. Thôi ha. Bỏ vô đây cho mẹ, cảm ơn nha. Nè. Mẹ làm cho nha. Mình tao tay cho nha. Con á hả? Con sao? Cà. Ừ. Cà. Ừ. Cà. Con hả? Con đâu? Ken đâu? Cà. Còn quay nữa. Kiếm với nhau nha. Cà. Cà. Dạ được. Ai rồi? Ai? Đây đi Ken. Lấy một trái thôi. Một trái thôi. Rồi, một trái thôi con, một trái thôi. Lấy một trái thôi nha. Một trái thôi. Rồi, lấy cho đó đi rồi. Chú à. Thổi đi con, mẹ nó thổi đi. Đùa cái nó lấy, nó thổi. Ba. Con hấp gì mẹ cho nữa. Con hấp gì mẹ cho nữa nha. Con đây cho nữa. À. Một trái thôi, một trái, một trái. Rồi, một trái thôi trả lại cho mẹ. Rồi. Giỏi quá. Ai đó? Ai ăn điện thoại đó? Ở trên không? Ba. Không ha. Một trái thôi, một trái. Giỏi quá. Bye bye hả? Con bye bye đi Ken. Bye bye đi Ken. Con ăn xong rồi con bye bye đi. Bye đi, quay với điện thoại.